Có ai ở quanh đây không? Giúp tôi chỉ tôi ra đường mới. Sao ở trong rừng sâu lại có ai kêu giúp nhỉ? Bà ơi, bà bị làm sao đấy ạ? Bà bị lạc đường cháu à. Chú bà cũng vất vả lắm cháu à. Con lo quá mẹ ạ. Mấy ngày hôm nay con mất ăn mất ngủ. Giờ con phải thật bình tĩnh, chờ kết quả điều tra. Hôm nay con Xuân nó có chuyện gì mà nhìn nó, mặt nó lo sợ thế nhỉ? Mẹ ơi, mẹ ngồi xuống đây, con có chuyện muốn nói với mẹ. Có chuyện gì mà con thắc mắc này, con nói cho mẹ nghe xem nào. Vẫn là chuyện của con Tiểu Mỹ thôi mẹ ạ. Con đã lo suốt mấy ngày hôm nay, sợ cảnh sát sẽ đến bắt con. Có chuyện gì mà liên quan đến cảnh sát, con nói cho mẹ nghe thế nào. Hôm trước, con thấy mẹ nói anh Toàn với con Tiểu Mỹ thân mật với nhau, nên con đã tức giận. Con nghĩ chỉ cần con Tiểu Mỹ biến mất khỏi thế giới này thì anh Toàn sẽ quay lại với con. Nên con đã thuê người bắt cóc Tiểu Mỹ. Sao con lại làm chuyện dại dột như thế? Lúc đó con tức giận quá nên đã thuê 2 tên côn đồ để hãm hại con Tiểu Mỹ. Bây giờ 2 tên đấy đã bị bắt, con chỉ sợ chúng ra khai ra con thôi mẹ. Bây giờ mẹ xuống gặp thằng Toàn xem tình hình nó thế nào. Mẹ nhớ là đừng nhắc đến con, không thì sợ anh ấy lại nghi ngờ. Mẹ chỉ xuống hỏi thăm bình thường thôi, nhưng con cũng phải chuẩn bị tinh thần. Không, mẹ sợ bọn nó sẽ khai ra con. Con đã cho bọn chúng một khoản tiền rất lớn để bọn chúng trốn đi, nhưng không hiểu tại sao vẫn bị công bắt mẹ. Bây giờ mẹ xuống xem tình hình thế nào rồi mẹ quay về báo cho con. Thế bây giờ mẹ đi luôn nhé. Vâng ạ, mẹ xuống xem giúp con vậy ạ. Con chào mẹ ạ. Con mời mẹ ngồi uống nước ạ. Con mời mẹ uống nước ạ. Hôm nay mẹ đến đây có việc gì không ạ? Mẹ đi dãy ngang qua đây nhân tiện đường mẹ thăm con thôi. Công việc của con dạo này thế nào? Dạ, công việc của con dạo này vẫn ổn mẹ ạ. Tiểu Mỹ đi đâu rồi con? Hôm trước Tiểu Mỹ gặp nạn à? Sao mẹ lại biết chuyện cô ấy bị hãm hại ạ? Hay là mẹ và vợ con đã lên kế hoạch để hãm hại cô ấy? Không, mẹ không biết gì đâu. Hôm nay mẹ đi chợ mẹ thấy người ta nói, cho nên mẹ xuống hỏi thăm con thế vậy thôi. Dạ, vụ việc đang được công an điều tra mẹ ạ. Mẹ nghe nói đã bắt được 2 tên gây án rồi phải không con? Dạ, mới bắt được một tên thôi mẹ ạ. Còn một tên đã chạy trốn và công an bây giờ đang truy nã mẹ ạ. Thế nó đã khai những gì hả con? Dạ, công an đang điều tra và xác minh một số vấn đề nữa mẹ ạ. Theo con bọn nó tự làm hay là có người đứng đằng sau thuê bọn nó để làm? Vẫn chưa có kết luận điều tra nên con không thể tiết lộ thêm thông tin gì nữa mẹ. Mẹ chỉ sợ người đứng đằng sau chạy trốn mất thôi. Nếu có người liên quan mà công an có đầy đủ bằng chứng thì họ sẽ không để yên đâu mẹ. Nghe con nói mẹ cũng yên tâm phần nào. Mà sao hôm nay tự nhiên mẹ lại quan tâm đến Tiểu Mỹ vậy? Mẹ chỉ tò mò thôi, chuyện lớn như vậy, đi đâu họ cũng bàn tán. Mẹ cứ chờ kết quả chính thức sẽ chính xác hơn lời đồn của người ta bên ngoài mẹ. Thôi, bây giờ mẹ đi về đây. Vâng, mẹ về ạ. Lạ thế nhỉ? Hôm nay tự nhiên mẹ vợ mình lại quan tâm đến chuyện này như vậy nhỉ?
Bây giờ mình sẽ lên rừng kiếm ít thảo dược về để đun nước uống. Đấy, mình đi hái thuốc. Lần này có nhiều người đến đặt thuốc quá. Thế cho nên là hôm nay mình mới đi lấy về để mình đưa cho họ. Chứ mọi lần cũng đông, nhưng mà lần này lại còn đông hơn nữa. Cho nên là mình phải cố gắng lấy nhiều để về giúp cho dân làng. Người ta khỏe thì mình mới yên tâm được chứ. Chứ bây giờ ăn nó độc hại mà không có thuốc thảo dược của mình thì người ta cũng không chữa được bệnh. Lần này người ta đặt nhiều thuốc thì mình lại lấy đủ vị cho người ta. Thì bệnh người ta càng khỏi nhanh thì người ta lại càng hỏi đến mình. Cho nên mình phải cố gắng đi hái được nhiều về để giúp cho dân làng. Người ta có khỏe thì mình mới yên tâm. Chứ người ta cứ nay người ta đi viện, mai người ta đi viện thì mình không yên tâm một tí nào cả. Không biết anh Toàn đi đâu mà lại đóng cửa nhỉ? Bây giờ mình sẽ tranh thủ đi cấy rau mới. Mẹ về rồi ạ. Tình hình thế nào rồi? Anh ấy có nói gì với mẹ không ạ? Mẹ vừa ở nhà nó về, mẹ cũng hỏi đủ mọi chuyện nhưng không moi được một thông tin nào gì đâu con ạ. Mẹ có hỏi đến người bị bắt cóc đó không? Có chứ, nhưng thằng Toàn nó bảo chỉ bắt được một người thôi, còn một người vẫn đang được điều tra. Mẹ có hỏi anh Toàn người đứng sau vụ này là ai không?
Mẹ cũng hỏi bóng gió nhưng nó không trả lời đâu con ạ. Nó chỉ nói có người liên quan thì công an vẫn tiếp tục điều tra. Họ vẫn đang điều tra hả mẹ? Hoàn toàn nó rất cẩn thận, nó không tiết lộ thông tin gì đâu. Con lo quá mẹ ạ. Mấy ngày hôm nay con mất ăn mất ngủ. Không biết là bọn chúng có khai ra con không? Giờ con phải thật bình tĩnh, chờ kết quả điều tra, rồi mẹ con mình tính tiếp. Dạ vâng ạ, con biết rồi. Ơ nhỉ, sao bây giờ mình lại không nhìn thấy đường mình về nhỉ? Không biết là có đợi ai mà đi qua đây mình nhờ người ta giúp mình về không nhỉ? Hay mình đi qua thấy cây này đâu mà bây giờ mình lại lạc vào cái cây này nhỉ? Hay nhỉ, sao hôm nay đi lại lạc đường thế này nhỉ? Thôi mệt rồi, cũng ngồi đây nghỉ tí đã, xem có ai đi qua đây mình nhờ người ta giúp mình thôi. Ôi dồi ôi, hôm nay không biết làm sao mà đi lấy thuốc, mà hôm cũng đi mà hôm nay chả biết làm sao mà lại lạc đường như này chứ. Bây giờ ngồi đây không biết là đi hướng nào được chứ. Có ai ở quanh đây không? Giúp tôi với. Tôi đang lạc đường, tôi chưa biết đường đi ra đây. Có ai ở đây không? Giúp tôi ra đường với. Có ai ở quanh đây không? Giúp tôi, chỉ tôi ra đường với. Tôi bị lạc ở đây mà tôi không biết đường đi ra rồi. Có ai ở đây không? Giúp tôi ra đường với. Có ai ở đây không? Giúp tôi ra đường với. Sao ở trong rừng sâu lại có ai kêu giúp nhỉ? Hay là ai đã bị lạc không biết đường ra? Mình thử đi xem như thế nào. Có ai làm gần đây không? Giúp tôi đi ra đường với. Tôi bị lạc ở trong rừng rồi. Không biết đường đi ra rồi. Có ai ở gần đây không? Có ai ở gần đây không? Sao ở trong rừng sâu lại có bà cụ ngồi một mình như này? Mình sẽ đến gần hỏi xem bà cụ làm sao. Bà ơi, bà bị làm sao đấy ạ? Bà bị lạc đường cháu à. Dạ Bà vâng. đi bây giờ bà chả biết đường, bà đi ra ngoài kia nữa rồi, bà vào đây bà không biết đường ra rồi cháu à. Dạ vâng. Cháu đi làm cái gì về đấy? Cháu đi lấy thuốc về bà. Bà ơi, bà bị lạc đường ạ. Bà đi lấy thuốc thảo dược, bà mải tìm quá. Thế là bà lạc đường, bây giờ bà chả biết đường đi ra để về nữa cháu à. Dạ vâng. Cháu có biết đường, cháu chỉ cho bà đi về mới. Dạ vâng, để cháu giúp bà. Bà đang đi tìm cây thuốc gì vậy ạ?
bà đi tìm cây thuốc thảo dược cháu ạ. Dạ vâng. Chữa những cái bệnh mà người ta yếu sức khỏe đấy, bà lấy về để bồi bổ sức khỏe cho họ, để Dạ họ vâng. trở lại bình thường. Chứ không có áp huyết nó tụt thì lại không lên được. Cho nên cây thảo dược bà lấy thế này tốt lắm cháu ạ. Dạ vâng. Cho nên là họ cứ đặt thuốc cho bà. Hôm nay bà đi còn thiếu mấy thang nữa. Cho nên bà đi bà quên, bà tìm mãi mới thấy, thế là lạc đường, không có đường để đi về nữa cháu ạ. Thế cháu cũng đi đâu mà cháu đi qua đây? Dạ cháu cũng đi tìm cây thảo dược bà. À thế à? Thế thì đã tìm đủ được thang chưa? Cháu Không thì bà chỉ cho vài thang nữa. vâng, cháu cũng chưa tìm đủ đâu ạ. Để cháu lấy nước cho bà uống nhé. Ừ. Thế bà uống tạm nước cho đỡ khát bà. Cháu cho bà xin. Vâng. Các cháu uống nước đi. Vâng, bà uống đi ạ. May quá mà gặp được cháu. Không bà cứ ngồi đây bà gọi xem có ai giúp bà mấy không. Bà khản hết cả cổ rồi cháu ạ. Dạ vâng. Sợ từ giờ đến chiều còn không có ai thì bà không về được. Đi đến chỗ này rồi không biết đường để về nữa cháu ạ. Vâng. May bà gặp được cháu thế này thì bà yên tâm rồi, bà đỡ phải lo. Dạ Không vâng. có bà lo từ giờ đến tối bà chả biết đường về thì cũng đến chết đói mất thôi cháu. Bà không phải lo đâu ạ, cháu sẽ đưa bà về ạ. Thế cháu tìm đủ thuốc chưa? Dạ cháu cũng gần đủ rồi đấy bà. Vâng. Thế bà thấy cháu tốt bụng thế này thì bà chỉ thêm cho cháu vài thang nữa. Bây giờ bà cũng già yếu rồi, Vâng. cũng không đi lấy được liên tục đâu. Thỉnh thoảng bà mới đi được thì bà giúp cho cháu vài thang thảo dược nữa. Vâng. Để về cháu chữa bệnh cho làng, Vâng. cho dân, Vâng. để người ta khỏe mạnh, người ta làm ăn, mình mới yên tâm được cháu ạ. Vâng, vậy thì cháu cảm ơn bà nhiều ạ. Thế cháu đã biết lấy những bài thuốc gì để chữa những cái bệnh gì chưa? Dạ cháu cũng chỉ biết vài bài thuốc đơn giản thôi bà. Thế bây giờ cháu đi bà chỉ cho cháu một ít nữa, Dạ vâng. vài thang nữa. Thang này là để tầm bổ sức khỏe, bồi bổ cho người ta bị suy nhược cơ thể, Dạ vâng. yếu không, tim mạch nó đập không đều. Vâng. Thì bà chỉ cho cháu vài thang nữa, cháu lấy về. Bà lấy thế này thì người nghèo hay người giàu bà đều giúp họ thôi. Dạ Còn vâng. tùy tâm người ta đưa cho bao nhiêu thì đưa cháu ạ. Vâng. Bà cháu mình đi về đằng kia, Vâng, bà bà cháu chỉ mình đi. cho cháu một vài thang nữa. Vâng. Đây đi đường này cháu ạ. Dạ vâng ạ. Đây cháu ơi, lấy cây này mà người
người đẻ ấy mà không có sữa Dạ thì vâng. là cháu lấy về cháu cho người ta uống. Dạ vâng. Cháu thái ra cháu cho người ta uống là cháu uống nó có nhiều sữa cho trẻ con lắm cháu ạ. Vâng. Đây bồi bổ cho nhi thai đây cháu ạ. Vâng. Để cháu lấy ạ. Đấy, người nào mà đẻ mà không có sữa nhiều ấy Vâng. thì mình lấy cái này cho người ta uống vào con nó có đầy sữa để bồi bổ cho nhi thai cháu ạ. Vâng. Ở đây sang đây lấy cây này nữa. Đây cháu ạ, cây này là nhức xương khớp này. Vâng. Nhức xương khớp là cháu lấy về cho người ta xào nó lên, xong Vâng. rồi người ta giã ra đắp vào, Dạ buộc vâng. vào đấy. Vâng. Thế là mai nó khỏi là thao mà đi. Vâng. Đấy là nhức xương khớp đấy cháu ạ. Vâng. Để cháu vài thang nữa. Vâng. Thế là cháu đủ thang về là cháu chữa được bệnh cho người ta mà. Bây giờ mình ăn cái gì cũng hóa chất cháu ạ. Vâng. Cho nên là phải có thuốc thảo dược này thì mới chữa được bách bệnh. Chứ không thì là nó ăn nhiều hóa chất quá, nó cụ vào trong người mình. Thế là nó không ra được, là nó có nhiều bệnh lắm cháu ạ. Dạ vâng. Đây là những cái bài thuốc này là gia truyền của bà với cháu ạ. Vâng ạ. Thế cho nên là bà thấy cháu tốt bụng, bà chỉ cháu để cháu lấy được thuốc này về, cháu giúp cho dân. Dạ để vâng. cho người ta đỡ có bệnh nhiều cháu ạ. Dạ. Chứ không có bây giờ ăn hóa chất vào, không có cái này thải hóa chất ra thì nó mắc bệnh trong người lắm. Cháu con dao, cháu chặt những cái cây này. Dạ vâng. Những cây này nghĩa là đủ bài vị của nó rồi đấy cháu ạ. Vâng, để cháu chặt. Chất gia truyền của bà, cháu tốt bụng cho nên bà mới chỉ cháu thôi. Dạ vâng. Chứ còn không thì bà không chỉ cho ai đâu. Vâng, cháu cảm ơn bà. Cũng đủ vị của nó rồi. Vâng. Cháu mình lại đi về thôi. Vâng. Bà ơi, bây giờ để cháu đưa bà ra ngoài đường nhé bà nhé. Cháu đưa bà ra đường mà. Chứ không có thì bà đi như ngay. Sao bà lại lạc đường, bà không biết đường về chứ. Dạ vâng.
Bà ơi, vậy nhà bà có ở gần đây không ạ? Nhà bà cũng ở xa đây cháu ạ. Dạ vâng. Tít chân núi kia cơ. Vậy thế bà cháu mình về thôi ạ. Thế là cháu giúp bà về nhé. Vâng. Để cháu đưa bà về ạ. Cũng sắp đến đường to rồi đấy bạn. May mà gặp được cháu chứ không có bà còn không biết đường bà ra cháu ạ. Dạ vâng. Hai bà cháu mình cũng đi khá là xa rồi. Bây giờ hai bà cháu mình sang kia nghỉ một lát rồi bà cháu mình đi tiếp ạ. Bà cũng mỏi chân lắm rồi đấy cháu ạ. Dạ vâng. Thế bà ngồi đây bà. Bà ơi, vậy bà năm nay bao nhiêu tuổi rồi mà bà vẫn đi hái thuốc vậy ạ? Bà năm nay bà 75 tuổi rồi cháu. Dạ vâng ạ. Nhưng mà được có mỗi cô con gái thôi. Bà bảo nó ở nhà với bà sớm tối để cho nó có mẹ có con. Nhưng mà nó không ở cháu ạ. Dạ vâng. Nó bảo là nó đi công nó làm thì có tiền. Chứ ở nhà với mẹ thì không ra tiền cho nên nó không ở. Vâng. Thế bà ở nhà thì thuốc bà lấy cổ truyền nó quen rồi. Vâng. Thế là họ cứ đến họ đặt thuốc. Thế bà bảo thôi bà cứ túc tác bà đi được ít nào hay ít ấy để về chữa bệnh cho dân làng cháu ạ. Số bà nó cũng vất vả lắm cháu ạ. Vâng. Ông ấy thì mất sớm, bà chỉ có một cô con gái thôi. Thế là bà bảo nó bảo thôi ở nhà có mẹ có con. Nhưng mà nó không ở nhà đâu, nó đua đòi nó đi công ty. Thế là mình bà ở nhà thì khách hàng thuốc thang người ta quen rồi. Dạ vâng. Bà ơi, vậy bà đã đi hái thảo dược này được lâu chưa bà? Bà cũng lấy được mấy chục năm nay rồi cháu ạ. Dạ vâng. Lúc đầu là bà chỉ chữa cho nhà thôi, Vâng. con cháu nhà thôi. Thế nhưng mà càng ngày nó lại càng lan rộng ra. Thế là bà cứ phải đi hàng ngày này thôi cháu ạ. Vâng. Cho nên lắm lúc bà mệt lắm. Nhưng mà họ cứ đến nhà họ giục. Thế là bà bảo thôi bà lại đi. Cho nên lắm lúc về rồi chả kịp ăn cơm trưa cháu ạ. Vâng. Người ta cứ ngồi người ta lấy thuốc. Cho nên thôi cứu người là hơn hết cháu ạ. Vâng. Bà thấy cháu tốt bụng quá thế này. Khi nào cháu rảnh nhé, cho đến nhà bà để bà truyền cho cháu ít thuốc thảo dược. Để Dạ cháu vâng. về cháu chữa thuốc bệnh cho dân cho làng. Vâng. Bây giờ ăn độc hóa chất thôi cháu ạ. Vâng. Cho nên không có cái thuốc thảo dược này thì nó không thải được cái chất hóa chất ra. Cho Vâng. nên nó tụ ở trong người mình. Nó lắm bệnh lắm cháu ạ. Vâng. Vậy hôm nào có thời gian cháu sẽ đến chơi với bà. Trước cháu cũng đi rừng nhiều nhưng cũng không biết đến những cây thuốc như này nó có tác dụng tốt đến như vậy bà. Những cây thuốc này mà bà già rồi không truyền được cho ai thì nó cũng hỏng mất. Vâng. Cho nên cháu tốt bụng thế này, bà truyền cho cháu, bà mới lấy nước dài như thế này. Về cháu mà muốn học kỹ ấy, cháu lấy quyển sách ra, đâu là loại này, loại khác, cháu ghi nó vào. Dạ vâng. Thế xong rồi sau này cháu cứ đi đến cái cây đấy là cháu lấy được nó ngay thôi cháu. Nếu bà đã tin tưởng cháu như vậy, cháu sẽ học bài thuốc của bà. Rồi cháu đi cứu dân lành bà. Đây cháu ạ, cái cây thảo dược này là chữa cho nó, mình có đau xương đau khớp ấy, là cháu lấy cái này cháu giã nó ra. Vâng. Cháu lấy cái lá tàu lá chuối, cháu bọc vào, xong cháu Vâng. đắp vào chỗ đau. Vâng. Thì mai là nó khỏi luôn. Dạ Thì vâng. cháu đi lại rất dễ dàng. Thế ạ. Đấy, cái cây thảo dược này là tốt lắm đấy. Vâng. Cho nên bà đã lấy từng loại một thế này. Cháu về cháu cứ nhìn thế này
Xong là cháu biết chữ cháu ghi nó vào. Đến lúc cháu lên rừng cháu cứ mang quyển sách đi theo là cháu nhìn thấy hết mọi thứ để cháu lấy. Dạ vâng. Vâng, cháu sẽ nhớ kỹ những lời dạy của bà. Thế còn những cây này là suy nhược cơ thể đấy cháu ạ. Dạ vâng. Là cháu sẽ băm nhỏ nó ra. Nếu nắng thì phơi được càng tốt. Vâng. Mà không nắng thì cháu băm ra, cháu rửa sạch đi. Cháu đun nước sủi lên đã nhá. Vâng. Xong cháu hẵng thả nó vào khoảng 15 phút. Vâng. Cháu để ra ngoài để cho nó nguội. Cháu chắc vào cái bịch, xong cháu cho vào ngăn mát. Hàng ngày cháu uống như nước lọc ấy. Vâng. Thì là nó bồi bổ cho cơ thể. Vâng. Nó khỏe mạnh và tim mạch nó đều hơn cháu ạ. Dạ vâng ạ. Cháu hiểu rồi bà, cháu sẽ ghi nhớ lời dạy của bà. Thế bà còn khỏe, cháu cố gắng đến để học, để bà chỉ hướng dẫn cho cháu các cây thuốc nam, cái loại nào chữa bệnh nào, cái loại nào chữa bệnh nào. Cho nên cháu phải cố gắng mà học vào. Dạ Bây vâng. giờ bà cũng có tuổi rồi, cho nên bà đi lại nó cũng khó khăn. Vâng. Thì bà truyền hết cho cháu. Thì Dạ vâng. cháu tốt bụng quá với bà chả biết lấy gì cảm ơn được cháu. Thì thôi bà dạy cháu cổ truyền thuốc của bà. Vâng. Để cho cháu duy trì, để sau này chữa bệnh cho dân làng cháu ạ. Dạ vâng, cháu cảm ơn bà nhiều ạ. Hôm nay cháu không chỉ giúp được bà, mà cháu còn học được bà rất nhiều bài thuốc quý giá nữa bà. Bà sẽ tin rằng sau này cháu cố gắng học hỏi để cháu chữa bệnh cho được nhiều người hơn bà. Vâng. Chứ bà già rồi, bà cũng không thể làm được đâu cháu ạ. Cháu sẽ ghi nhớ lời dạy của bà. Bà ơi, vậy bây giờ bà cháu mình lại tiếp tục về nhà thôi bà. Vâng. Thế bây giờ cháu giúp bà để bà đi về. Vâng. Bà ơi, đã gần tới nhà bà chưa ạ? Gần đến rồi cháu ạ. Dạ vâng. Đi một đoạn nữa là đến nhà bà rồi. Dạ rồi ạ. Đấy, bà phiền cháu quá. Không có gì đâu ạ. Đấy, gần đến nhà bà rồi cháu ạ. Dạ vâng ạ. Đấy, nhà bà đây rồi cháu ạ. Dạ vâng. Đây, nhà bà đây rồi cháu ạ. Dạ vâng. Cháu đi lên nhà bà uống nước đã. Dạ, bây giờ cũng muộn rồi, cháu phải quay lại rừng lấy ít thuốc nữa bà ạ. Hôm nào có thời gian cháu sẽ đến chơi với bà sau. Tưởng không thì lên bà uống nước đã, xong nghỉ ngơi rồi lúc nữa hẵng về. Dạ vâng, thôi cháu xin phép ạ. Để hôm khác cháu sẽ đến chơi với bà. Dạ vâng. Thế cháu về nhá. Vâng, cháu chào bà nhé. Cháu về đấy ạ.
Mình vừa được bà cụ chỉ cho vài bài thuốc chữa suy nhược cơ thể. Mình thấy cô Tiểu Mỹ dạo này sức khỏe kém nên mình sẽ đi lấy thuốc về để cho cô ấy uống. Đây cũng là cây thuốc mà bà cụ vừa chỉ cho mình đây ạ. Tiểu Mỹ cô đang tưới rau à? Vâng ạ, anh để ạ. Được, tôi đi lấy thẳng dược về rồi.
anh lấy được nhiều cây thảo dược thế? Ừ, tôi lấy ít thảo dược về để đun cho cô uống. Dạ, vâng ạ. Thuốc này dùng để bồi bổ suy nhược cơ thể, hỗ trợ tim mạch rất tốt cô ạ. Vâng. Thuốc này băm phơi khô sẽ uống sẽ rất tốt cho sức khỏe cô ạ. Dạ, vâng ạ. Thuốc này khi nào phơi khô mỗi buổi sáng chúng ta sẽ đun lấy một ít để uống cô ạ. Dạ, vâng ạ. Tôi sẽ tranh thủ vẽ ít ngô để mai xay cho gà anh ạ. Ừ, vậy cô vẽ ra giúp tôi nhé, để mai tôi xay. Vâng. Tôi giúp cô vẽ nhé. Dạ, vâng ạ. Anh phơi xong rồi ạ? Ừ, tôi phơi xong. Vẽ ngô xong chúng ta sẽ đi nấu cơm cô ạ. Dạ, vâng. Trời cũng muộn rồi. Xong rồi đây anh ạ. Ừ, vậy là chúng ta chuẩn bị nấu cơm thôi. Dạ, vâng ạ. Bây giờ tôi sẽ nhóm bếp để nấu cơm được nhé. Vâng ạ. Vậy để tôi ra vườn hái rau ạ. Ừ.
thời tiết oi bức quá phải không có thể. Vâng ạ. Cô thái mướp đắng nhé để tôi rán cá. Vâng ạ. Anh định làm món gì vậy anh Toàn? Hôm nay tôi sẽ làm món cá sốt cà chua cô ạ. Dạ.
Tiểu Mỹ này, hôm nay tôi đi rừng hái thảo dược ấy, có gặp một bà cụ bị lạc trong rừng, nên tôi đã đưa bà cụ về. Mà bà cụ đấy cũng biết nhiều loại thuốc chữa bệnh, nên bà cụ cũng chỉ cho tôi nhiều cây thuốc rất là hay. Dạ. Vậy nhà bà cụ có ở gần đây không anh? Nhà bà cụ đấy ở cách đây cũng xa, khá là xa đấy cụ ạ. Vậy hôm nào tôi và anh đến thăm bà cụ nhé. Ừ. Để hôm nào có thời gian chúng ta sẽ đến thăm bà cụ. Dạ vâng ạ. Cá rán sắp được chưa anh ơi? Cũng sắp được rồi đấy cụ. Dạ vâng ạ. Anh rán cá nhá, để tôi ra vườn hái quả dưa để chén sáng nhiều.
Toàn này. Tí nữa anh nấu nốt rau nhé. Để Ừ. tôi tranh thủ ra từ rau ạ. Cứ để đấy để tôi làm. Vâng ạ. Cô tưới rau xong rồi. Dạ vâng ạ. Tôi xào nốt mướp đắng nữa là xong rồi không ạ? Vâng ạ. Để tôi sắp lên trên bàn dần. Ừ. Cơm chắc cũng chín ở đây anh nhỉ? Ừ, cơm chín đấy cô ạ. Tôi sấy luôn lên ạ. Ừ, cô sới giúp tôi. Xong hết chưa? Xong đấy cô ạ. Bây giờ chúng ta ra ăn cơm thôi. Dạ vâng ạ. Cô ngồi xuống ăn cơm đi, Tiềm Linh. Vâng ạ.
sới cơm. Dạ vâng ạ. Tôi mời cô ăn cơm đi. Vâng anh cơm. Cô ăn thử miếng cá xem có hợp khẩu vị với cô. Ngon lắm anh ạ. Vậy cô ăn nhiều một chút nhé. Dạ vâng ạ. Lát nữa ăn cơm xong chúng ta đi tắm rồi nghỉ sớm. Mai chúng ta sẽ đi thu hoạch cô ạ. Dạ vâng ạ. Anh đi rừng cả ngày mệt, anh cũng ăn nhiều vào ạ. Cảm ơn cô nhé. Cô ăn cơm no nhé, tôi ăn no đấy. Anh ăn nữa đi ạ. Tôi ăn cơm no cô ạ. Vâng.